Mấy bà ơi, trong bách hóa xanh có cây kẹo gì lạ lắm nè. Kẹo này có thể thổi được nhạc luôn á mấy bạn. Ở đằng sau đây là có cái cách để mình thổi được cái bài nhạc nè mọi người. Thôi bây giờ mời mọi người cùng tôi tháo ra để xem bên trong nó như thế nào nha. Ở bên trong á thì cây kẹo á thiết kế giống như là một cây sáo ở mọi người. Ở dưới đây còn có một cái thanh chỉnh nốt nữa nè mọi người. Ở bên trong vỏ kẹo á còn có bài hát để cho mình thổi theo nữa nè. Mấy bạn nào không biết thổi á thì có thể scan cái mã QR người ta hướng dẫn giống gì nè. Thấy cũng dễ ha, để tôi thổi thử cho mọi người xem nha.